Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh thuẫn của miền Tây nè. Bánh thuẫn mềm xốp kết hợp với bột mì. Đơn giản mà ăn ngon, bánh thuẫn hấp. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nhé. Đầu tiên thì mình dùng ở đây 300g bột mì số 8 nha. Bột mì mà hàm lượng thấp thì cái bánh của mình nó xốp ngon, còn hàm lượng cao thì nó giảm cái độ xốp lại. Bên đây là mình có 200g đường cát, 2 cái trứng vịt ha. Nếu mà các bạn dùng trứng gà thì dùng 3 cái. Ở đây là 280ml sữa tươi nha, mình chọn cái loại không đường cho nó ngon. Và dầu ăn, 1 muỗng cà phê bột nở baking powder, một chút muối, thêm vani cho nó thơm, và một miếng chanh nữa để khử mùi tanh của trứng. Đầu tiên thì các bạn dùng cái chén nhỏ nhỏ mình quét sơn lớp dầu nha. Đây là cái bước đầu tiên. Nếu mà làm bằng khuôn thì các bạn cũng quét sơn lớp dầu. Mình sẽ đem hấp nóng trước. Rồi bây giờ sẽ cho 2 cái trứng vào trong thau nè. Tiếp theo là muối. Rồi các bạn sẽ lấy chanh. Mình nặn vào trong này khoảng nửa muỗng cà phê nước cốt chanh là được. Rồi sẽ đánh sơ với tốc độ chậm nha, để cho cái trứng này nó tan sơ ra, nó không có bị văng ra tùm lum nè. Đánh cho nó tan nhẹ nhẹ thôi, rồi các bạn hãy lấy đường mình cho vô. Rồi, vậy là được rồi, nó lên bong bóng nhẹ vậy nè. Sẽ lấy cái phần đường cho vô từ từ ha. Đừng có cho vô một lần thì mình đánh nó khó tan. Cho vô vậy nè, và nhớ là mình để ở số 1. Giống như làm bánh bông lan vậy đó, mình cũng đánh từ từ, nhưng mà bánh bông lan thì phải tách lòng ra, mình đánh trước lòng trắng cho nó bông. Cho vô hết. Khi mà đường tan hết rồi thì các bạn hãy cho lên tốc độ mạnh. Mạnh hết cỡ, và lúc này mình sẽ đánh nha. Đánh cho đến khi nào mà cái trứng này nó nhạt lại nó bông lên. Nó sẽ nhạt thì nó không có bị tanh trứng, bánh mới thành công. Mình đánh nãy giờ thì mình thấy nó cũng nhạt rồi nè. Khoảng 5 phút rồi đó. Các bạn vẫn đánh tiếp tục nha. Lúc này chưa có được đâu. Đánh đến khi nào mà mình thấy nó nhạt và nó đặc lại là mới được. Quét xung quanh cái phần đường còn dính ở cái thành thau. Các bạn thấy nó sẽ trắng hơn rồi ha. Mình đánh thêm khoảng 2 phút nữa. Đánh càng nhiều thì bánh của mình nó càng nở bông. Giống như là cái bông lan thì các bạn vẫn đánh nhiều. Hồi xưa không có cái máy đánh trứng thì người ta dùng cái đồ đánh bằng tay thì nó hơi cực hơn chút, nhưng mà vẫn thành công luôn. Rồi vậy là được rồi đó. Mình sẽ trộn bột nở vào trong cái bột mì ha. Rồi các bạn sẽ múc vô mình đánh từ từ. Hoặc là các bạn trộn phần bột riêng với sữa tươi trước cũng được. Ở đây thì mình làm vậy luôn cho nó nhanh nè. Rồi cái trộn với tốc độ chậm ha. Trộn chút để cho nó đều bột hơn. Mình cứ cho vô lẫn muỗng vậy đó. Cái trộn. Cho hết cái phần bột thì mình hãy cho sữa tươi vô. Vậy thì bánh của mình nó sẽ không có bị chai. Nó nở tốt hơn. Các bạn xem video nếu như thích cách chia sẻ của mình thì bấm đăng ký ủng hộ mình nha. Và để nhận các video mỗi ngày hoàn toàn miễn phí. Cập nhật các món ăn mà mình chia sẻ mỗi ngày. Mình có thêm một kênh Alo Trà Vinh 2 về cuộc sống. Mời các bạn xem và đăng ký ủng hộ mình với nha. Bây giờ mình cho bột vô hết rồi thì mình sẽ cho sữa tươi vô từ từ. Đừng có cho vô một lần, nó sẽ dễ bị chai. Cứ vừa cho mình vừa đánh vậy nè. Sữa mình đánh tiếp tục ha. Đánh đến khi nào mà cái bột và cái sữa nó quyện đều hết. Mình vẫn để ở số 1 không có để ở mức cao quá đâu. Làm cái này thì các bạn chịu khó một chút xíu. Mình đánh nó hơi lâu. Để có cái bánh thành công thì làm cho kỹ một chút. Không thôi mình hấp ra nó bị chai thì bỏ cũng uổng. Cuối cùng là cho vani vô. 2 muỗng canh dầu ăn mình cũng cho vô luôn nè. Rồi trộn đều lên nữa ha. Các bạn thấy bột lúc này nó mịn và nó xốp, chứ nó không có bị đặc quá nha. Nó sẽ có cái dòng chảy lõn lõn.
Nếu mà đặc quá thì cái bánh nó dễ bị khô lắm. Đây mình đánh đến khi nào mà mình thấy nó xuất hiện nhiều cái bong bóng nhỏ nhỏ trong bột vậy nè, thì bột của mình nó mới đạt. Bánh thuẫn thì mình đánh nó sẽ hơi lâu hơn so với bánh bông lan. Đây là chanh, mình dắt ra để một chút nữa mình quét cái mặt bánh. Các bạn sẽ gót lên, đừng có đầy quá nha, mình chừa cho cái bánh nó nở nữa. Đầy quá một chút nó bung ra. Gót hết vô, rồi cái lấy chanh, mình gạch cái chữ thập ở trên cái mặt bánh thì một chút nữa nó sẽ nở bung cánh. Còn các bạn không gạch á, thì một chút nó nở lên nhưng mà nó không có bung cánh. Nó sẽ nở dung lên luôn à. Gạch chanh vậy cũng giúp khử mùi cho bánh nữa. Mình làm xong hết rồi nè, bây giờ sẽ bắt lên trên bếp hấp. Hấp bánh này thì các bạn nhớ mình bắt sẵn nước sôi. Và mình hấp ở lửa cao nhất trong vòng 20 phút. Trong thời gian hấp thì cứ 5 phút các bạn xả hơi nóng lần. Mình xả đủ 3-4 lần vậy đó. Rồi cuối cùng tắt bếp, chờ 1 phút, mở nắp ra. Bánh nở đều, vung cao, thơm phức luôn các bạn ơi, thơm cái mùi vani á. Bánh nhìn hấp dẫn quá ha. Nó nở bung cánh luôn nè. Bánh thuẫn miền Tây, một món bánh quen thuộc với nhiều người. Làm đơn giản mà ăn cực kỳ là ngon luôn. Bánh đã nguội rồi thì mình hãy lấy bánh ra nha. Nãy giờ mình để cũng nửa tiếng rồi đó. Nó nguội thì nó tróc ra khỏi cái chén, nó không có bị dính. Bánh nở vung nè, xốp và mềm, không có bị chai. Làm trứng vịt thì cái bánh nó sẽ có màu đẹp hơn so với các bạn làm trứng gà. Tùy theo sở thích nếu mà sợ tanh trứng thì các bạn cứ làm trứng gà nha. Trứng vịt thì nó đúng cái kiểu truyền thống hơn. Bánh rất là mềm và nhẹ tay luôn á. Cầm lên là nó thơm cái mùi vani nè. Nhìn hấp dẫn quá chừng luôn. Mình đổ trong cái chén nhìn ra cái bánh nó cũng lớn nữa. Nếu các bạn thích bánh nhỏ hơn thì dùng cái chén nhỏ nhỏ thôi. Mình thấy cái bánh này nở ra rất là lớn nè. Bánh mà nở đều quá là thấy nó ngon rồi ha. Mình sẽ bẻ ra bên trong cho các bạn xem. Xốp lắm các bạn, cầm lên nó nhẹ tay á. Còn nếu mà mình làm mà cầm lên nó chai á, là cái bánh không có thành công, là do cái bước mà các bạn trộn á, nó chưa có kịp nở mà mình đem đi hấp rồi á. Bánh này chủ yếu là mình đánh trứng cho thật là bông thì bánh nó sẽ thành công mà. Xốp mềm ngon nè. Làm mà nó tanh trứng là cũng là do các bạn đánh chưa có tới. Còn làm ra cái bánh nó thơm mà nó nhẹ là nó tới rồi á. Độ ngọt là mình thấy đậm đà nha. Nếu như ai mà thích ít ngọt thì có thể giảm đường lại. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.